xanh, đua người nghèo người dân cả nước đua mừng chân năm, người anh không chiến đua còn đời đời vui rằng sông lớn. Trong những năm chống Mỹ cứu nước tại Sài Gòn và các đô thị miền Nam luôn sục sôi bởi những cuộc đấu tranh không mệt mỏi của các lực lượng yêu nước, trí thức, học sinh, sinh viên, công nhân, nông dân đã cùng tham gia vào cuộc đấu tranh vì tinh thần dân tộc để cùng tạo nên những đạo quân chính trị hùng hậu để khiến cho kẻ thù khiếp sợ. Trong giai đoạn ấy, nhân dân hai miền Nam Bắc luôn ghi nhớ lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh: nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một, sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý ấy không bao giờ thay đổi. Khắp nơi trên miền Bắc, các phong trào thi đua yêu nước được phát động rộng rãi, sôi nổi và liên tục. Phong trào thanh niên ba sẵn sàng, phụ nữ ba đảm đang, hàng triệu thanh niên nam nữ tình nguyện gia nhập lực lượng vũ trang, hàng triệu người đăng ký đi đầu trên các mặt trận sản xuất và chiến đấu với tinh thần thóc không thiếu một cân, quân không thiếu một người, tất cả vì miền Nam ruột thịt. Trong những năm tháng chiến, khi nước nhà vẫn còn bị chia cách hai miền Nam Bắc, Bác đã luôn dành những tình cảm đặc biệt hướng về đồng bào miền Nam ruột thịt. Miền Nam luôn trong trái tim tôi. Đáp lại tình cảm của người đồng bào và chiến sĩ miền Nam cũng luôn hướng về người với niềm mong ngóng, ước vọng. Hình ảnh của Bác luôn trong tâm trí của đồng bào hai miền Nam Bắc, tạo động lực mạnh mẽ cho sự đoàn kết thống nhất, góp phần vào chiến thắng vĩ đại của cả dân tộc. Bác nhớ miền Nam nỗi nhớ nhà, miền Nam mong bác nỗi mong cha. Rơi bước chân luôn thẳng tới, vì
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vàng rực rỡ tung bay, rộn ràng bao mê say, những bước chân dồn về đây. Sài Gòn ơi, vững tin đã bao năm rồi, một ngày vui dài qua. Ta nghe như vang tiếng vang hồ dậy từ năm sau, chào rực rỡ hôm nay, bao vui với hội toàn dân. Hành động ơi, sẵn sàng đã mang hài hòa. Ôi hạnh phúc vô biên, hát nữa đi em những người yêu thương. Vội quan tháng nào đứng đất nước, ta vẫn bay lên say ngắm sông núi hiên ngang. Ta vẫn gieo mang muôn đời Việt Nam, tổ quốc anh hùng. Ôi mưa dấu bao lần giật phá chúng ta và vẫn qua đường, dành một ngày toàn thắng để qua. Đời dừng sáng nhưng anh mắt lấp lánh, ta vẫn ôm hôn môi tơ đất quê hương. Ta vẫn tha mang bước chân những người chiến sĩ giải phóng kiên cường. Kháng chiến chống Mỹ cứu nước vĩ đại của dân tộc Việt Nam đã kết thúc thắng lợi, và trong quá trình đấu tranh cách mạng lâu dài gian khổ đó, nhân dân thành phố Sài Gòn Gia Đình đã luôn phát huy truyền thống kiên cường bất khuất của dân tộc Việt Nam, lập nên nhiều chiến công xuất sắc. Thế theo nguyện vọng của nhân dân thành phố, ngày 2 tháng 7 năm 1976, Quốc hội đầu tiên của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã quyết nghị đổi tên thành phố Sài Gòn là thành phố Hồ Chí Minh. Kể từ đây, thành phố vinh dự, tự hào được mang tên của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cùng bước vào công cuộc kiến thiết xây dựng lại thành phố theo hướng văn minh, hiện đại, nghĩa tình. Là công dân thành phố, mỗi người chúng ta luôn ấp ủ cho mình một ước mơ, một hoài bão, và đó là động lực để chúng ta hành động, vượt qua thử thách, vượt khỏi giới hạn của bản thân, từng bước để thực hiện ước mơ của mình. Và cũng chính từ những ước mơ mà biết bao thế hệ người Việt Nam hôm qua và hôm nay đã tạo nên bao công trình kỳ vĩ, cống hiến cho thành phố Hồ Chí Minh và đất nước thân yêu. Những thành quả được kết tinh từ bàn tay, con tim, khối óc, đưa lá cờ tổ quốc tung bay trên đấu trường quốc tế, đưa Việt Nam tự tin sánh vai cùng bè bạn năm châu. Ước mơ tôi, tương lai tôi luôn rực cháy niềm tin mỗi ngày. Ước mơ tôi, tương lai tôi hòa nhịp với hy vọng ngày mai. Thank you.
Sài Gòn dưới thật mới thấy hết.
Sài Gòn, thành phố thức giấc khuya. Có người ở Cali về, gặp ai cũng tươi nụ cười, không còn ngại ngùng như trước khi hiểu được chính mình thôi. Có người ở Paris về, tìm ngôi trường không nhớ nữa, trường xưa đã xây mới rồi, ngôi trường mới nguy nga vô cùng. Đất mẹ ngày xuân tưng bừng,